Tại sao chi thần quân trong Giữ Phượng Hành của Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân không thể có cảm xúc? Nó kết thúc như thế nào? Giữ Phượng Hành là bộ phim thần thoại cổ trang với sự tham gia của Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân, kể về câu chuyện tình yêu xuyên ba cõi giữa vua Tất Thương Sen Ly ở thế giới tâm linh và vị thần cổ đại Sinh Chư. Bộ phim này đã thu hút sự chú ý của nhiều khán giả với lối kể hoành tráng, cách miêu tả nhân vật sống động và cốt truyện hấp dẫn. Mở đầu câu chuyện, Sen Ly, vua Blue Kang của thế giới tâm linh, bị thương và rơi xuống trần gian do trốn tránh cuộc hôn nhân, tình cờ gặp được vị thần cổ đại cuối cùng Sinh Chư, người đã xuống trần gian. Trải nghiệm cuộc sống, khi cả hai gặp nhau lần đầu, họ có thân phận và tính cách rất khác nhau, tuy nhiên số phận đã khiến họ phải cùng nhau đối mặt với nhiều thử thách khác nhau trong ba cõi. Là một vị thần cổ xưa, Sinh Chư Senjun có địa vị cực kỳ cao quý, tuy nhiên, anh ta bị gánh nặng bởi luật lệ của thiên đường và không thể cảm xúc. Khi trời và đất lần đầu tiên mở ra, không có sự phân biệt giữa không khí trong lành và đục ngầu. Con đường của trời cần có Chúa để thanh lọc không khí đục và mở ra một nơi yên tĩnh. Vì vậy, Chúa đã ra đời, và khi các vị thần hoàn thành sứ mệnh của mình, điều chờ đợi họ chính là cái chết. Những người vị tha sẽ để lại một tia thần thông trên thế giới khi tuổi thọ của họ kết thúc, nhưng những người sử dụng thần thông của mình vì lý do ích kỷ sẽ bị cắt đứt thần tính, cơ thể bị hủy hoại và họ sẽ trở thành phàm nhân mãi mãi. Vì vậy, Tinh Chi Thần Quân phải nghiêm chỉnh tuân theo quy luật của trời, không được phép xúc động. Tuy nhiên, trong quá trình thân thiết với Thẩm Lệ, Tinh Chi Thần Quân dần nảy sinh tình cảm sâu sắc. Anh biết rằng xúc động sẽ khiến anh mất đi thần lực, thậm chí khiến bầu trời sụp đổ, mang đến tai họa cho tiên nhân, nhưng anh vẫn không thể cưỡng lại được cảm xúc trong lòng. Anh ta sẵn sàng nuốt một viên thuốc đắng vì Thẩm Lệ, thậm chí còn lên kế hoạch tiêu diệt Từ Thiên Viên và giết yêu quái trên bầu trời để đổi lấy việc ở lại với Thẩm Lệ. Ở đoạn cao trào của câu chuyện, lũ quỷ xâm chiếm tam giới. Để bảo vệ Thẩm Ly và sự bình yên của ba cõi, Sinh Chư Senjun quyết định bắt đầu trận chiến quyết định với lũ quỷ. Trong trận chiến gay cấn này, Phân Lai đã lao vào vực sâu Susan và giải cứu Sen Ly, trong khi Sinh Chư Senjun bất tỉnh do thần lực cạn kiệt. Thẩm Ly đặt thần thể của Tinh Chi vào điện tế tuyết và canh giữ nó ngày đêm, mong chờ thần vương thức tỉnh. Chờ đợi hồi lâu, Tinh Chi Thần Quân cuối cùng cũng tỉnh lại. Hai người sống ẩn dật trong thế giới phàm trần và sống một cuộc sống bình yên. Họ sống ẩn dật trong sân nơi họ gặp nhau lần đầu tiên. Nam thống lĩnh âm và nữ thống trị dương. Mỗi ngày, hai người đều có tình cảm và không thể tách rời. Tất cả những người bất tử cố gắng làm phiền họ đều bị Thẩm Lệ cầm súng thuyết phục quay trở lại. Thời gian trôi qua, Thẩm Lệ có thai nhưng cô vẫn không biết mình sẽ đi đâu. Cho đến ngày hôm đó, người bạn tốt Jin nương tử của họ đã gửi thiệp mời đám cưới và yêu cầu những ngôi sao trên bầu trời mà Thẩm Lệ nợ để chữa trị. Hành Chi mang một hòn đá về làm quà nhưng Cẩm phu nhân giờ khóc giờ cười. Tuy nhiên, cô không quan tâm và cử người gửi một mặt dây chuyền ngọc bích chữa bệnh để giúp Sinh Chư hồi phục. Sinh Chư biết tin mình sắp được làm cha trên đường trở về, cả hai vui vẻ trở về nhà. Đi cùng Phượng Hoàng, có một kết thúc có hậu. Sau khi trải qua nhiều thử thách, cuối cùng Thẩm Lệ và Tinh Chi Thần Quân cũng đến được với nhau. Họ dùng hành động của mình để chứng minh rằng tình yêu đích thực là bất khả chiến bại, và họ phải kiên định với niềm tin và tình yêu của mình ngay cả khi đối mặt với những khó khăn, thử thách lớn hơn. Và sự kết hợp của họ còn tượng trưng cho sự chung sống hài hòa giữa hai thế giới bất tử và phàm trần, mang lại hy vọng và hòa bình cho ba thế giới. Nhìn chung, Du Hành cùng Phượng Hoàng là một bộ phim thần thoại cổ trang cảm động. Nó thể hiện vẻ đẹp và sự vĩ đại trong bản chất con người thông qua câu chuyện tình yêu của Sen Ly và Sinh Chư Senjun. Tin 02, cốt truyện phản cảm của Đi cùng Phượng Hoàng đang gây ra những cuộc bàn tán sôi nổi. Nó bắt mắt đến mức tôi không thể khen ngợi đủ. Du Hành cùng Phượng Hoàng
vừa mới kết thúc gần đây và danh tiếng của tác phẩm này rõ ràng đang bị phân cực. Trên thực tế, khi bộ phim thần tượng cổ trang này lần đầu tiên được phát sóng đã khiến nhiều người ngạc nhiên, đội hình quảng bá của nó cực kỳ mạnh mẽ, nằm trong hàng chục danh sách tìm kiếm nóng. Điều này cho thấy sự đầu tư rất lớn của ekip. Nhiều cư dân mạng thở dài sau khi xem Walking with the Phoenix, với sự tham gia của hai diễn viên Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân, tác phẩm này chắc chắn sẽ trở thành kinh điển. Tuy nhiên, sau khi xem chương trình, tôi cảm thấy nó khá phản cảm. Từ góc độ lựa chọn diễn viên, tuy Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh đều là những diễn viên có uy tín và quyền lực trong ngành, nhưng họ không còn trẻ nữa. Đặc biệt là Triệu Lệ Dĩnh, năm nay khoảng 35 tuổi. Liệu sự xuất hiện của cô trong phim thần tượng cổ trang có mang lại tác động nhất định cho khán giả? Ngoài ra, bản thân nhân vật do Triệu Lệ Dĩnh thủ vai cũng có cảm giác giống ác quỷ. Có lẽ vì dáng người quá nhỏ nhắn hoặc khả năng kiểm soát vai diễn chưa hoàn hảo nên tạo hình này đối với cô có phần hơi thiếu phối hợp. Đạo diễn thực sự cho rằng chỉ cần thay đổi kiểu tóc và quần áo là có thể vào vai nữ tướng. Điều này là quá nhiều. Một số cư dân mạng cho rằng khi nhìn thấy các diễn viên chính như thế này, mắt họ không thể tập trung ngay được. Nhìn Lâm Canh Tân, anh ấy sinh năm 1988, năm nay đã ngoài 30 rồi. Ngay cả khi trang điểm, lọc và điều trị mài mòn da, anh ấy vẫn toát ra vẻ nhơn bóng ở tuổi trung niên, thậm chí có thể vô tình để lộ một hoặc hai nếp nhăn. Nếu anh im lặng và đứng ngây người ra đó, anh sẽ trở thành một cảnh tượng. Nhưng một khi anh mở miệng, mọi nỗ lực trước đó đều vô ích. Người ta từng gọi anh là giấc mơ của 900 triệu cô gái, nhưng giờ đây nó đã trở thành cơn ác mộng. Thứ hai, chúng ta hãy nhìn vào cốt truyện của tác phẩm này. Là một bộ phim thần tượng hóa trang nên lẽ ra phải tập trung nhiều hơn vào các yếu tố cổ tích, nhưng cốt truyện có vẻ rất nhàm chán và không có gì mới mẻ. Giống như một người đàn ông đang chơi với một con gà, mỗi khi Lâm Canh Tân phát ra âm thanh cục cục, mọi người đều có cảm giác như anh ta đang gọi con gà. Những người khác trong vở kịch cũng đề cập, ai đã nuôi những con gà béo như vậy? Chúng tôi đang quay một bộ phim thần tượng hóa trang nên ít nhất chúng tôi nên làm cho các nhân vật trông có vẻ tận tâm. Là người cổ đại, hắn không những không nhận ra thân phận của Phượng Hoàng mà còn đưa ra những nhận xét sai lệch như vậy về cốt truyện. Chẳng lẽ đây chỉ là thêm vào những trò đùa vô nghĩa? Đạo diễn quả thực đã tung ra một cốt truyện như vậy, thực sự không thể tin được. Có phải anh ấy thực sự nghĩ rằng danh tiếng của mình sẽ không bị ảnh hưởng bởi dàn diễn viên xuất sắc, độ nổi tiếng và độ nổi tiếng cao? Anh ấy thật ngây thơ. Ngoài ra, một số cư dân mạng tinh ý còn phát hiện ra rằng trong tác phẩm Phượng Hoàng Du Hành, vai diễn của Triệu Lệ Dĩnh thực sự đóng một vai trò rất quan trọng. Tác phẩm này không chỉ có sự tham gia của các diễn viên chính mà Triệu Lệ Dĩnh còn là một trong những nhà sản xuất của phim. Dựa trên rất nhiều tác phẩm kinh điển do Triệu Lệ Dĩnh thể hiện trong quá khứ, thực sự không cần phải đi cùng Phượng Hoàng tệ đến thế. Hiện tại, những tác phẩm như thế này không chỉ mang tiếng xấu đáng lo ngại mà còn có thể khó duy trì xếp hạng. Hiệu ứng đặc biệt là một trong những điểm nổi bật chính của tác phẩm này. Du Hành cùng Phượng Hoàng rõ ràng là một bộ phim thần tượng hóa trang và hầu hết các cảnh quay thú vị đều thực sự do diễn xuất của các diễn viên điều khiển. Tuy nhiên, điều khó hiểu là đạo diễn và đội ngũ sản xuất của bộ phim dường như tin rằng trong làng giải trí ngày nay, chỉ dựa vào sự ủng hộ nhiệt tình của người hâm mộ mới có thể tạo ra con đường phát triển rực rỡ, nhưng lại không chú ý đến nội dung thực tế. Điều này khiến mọi người cảm thấy mình khá thờ ơ với nhóm cư dân mạng hiện tại. Trong cốt truyện đi cùng Phượng Hoàng, nhiều cảnh đánh nhau, thậm chí có cảnh nhân vật Triệu Lệ Dĩnh rơi xuống nước đều mờ nhạt. Cho dù trong quá trình quay có thiếu tập trung thì ngay cả cảnh rơi xuống nước trong tác phẩm này trông cũng rất thô và kém cỏi. Cả nam chính và nữ chính đều không thực sự xuống nước, vậy thì làm sao có thể có cảnh rơi xuống nước được? Được quay phim,
Có phải họ đang dựa vào sự nổi tiếng và lượng truy cập của mình để cố tình đánh lừa khán giả? Sau khi tác phẩm này được quay và đăng lên mạng, chắc chắn sẽ thu hút rất nhiều bình luận tiêu cực và khiến mọi người phải phàn nàn. Tuy nhiên, do lực lượng fan hâm mộ hai bên quá mạnh nên họ không hề quan tâm đến diễn biến của cốt truyện mà chỉ tập trung một cách mù quáng vào bản thân các diễn viên nhân vật. Một tác phẩm nhàm chán như vậy đã trở thành chủ đề tìm kiếm nóng bỏng của người hâm mộ hai bên. Lấy các hiệu ứng đặc biệt của cốt truyện nêu trên làm ví dụ, người hâm mộ sử dụng loại bộ lọc nào để xem chương trình này? Thật tệ khi họ vẫn khen ngợi nó một cách tuyệt vọng. Chính vì lượng tìm kiếm nóng, lượng truy cập và mức độ phổ biến, những người không phải là fan của Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân cũng có thể xem tác phẩm này và sức mạnh thực sự của nó có thể được thể hiện. Một số cư dân mạng than thở rằng mặc dù Du Hành cùng Phượng Hoàng là lần hợp tác thứ hai giữa Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân, nhưng lần hợp tác thứ hai này không có mối liên hệ thực chất nào với các tác phẩm trước đó và sự hợp tác giữa hai người cũng không còn ngấm ngầm như trước. Sau khi trải qua hôn nhân, Triệu Lệ Dĩnh có nảy sinh phản kháng với diễn viên không? Nếu không, với sức mạnh của những bông hoa nhỏ trong vòng tròn, các em có thể dễ dàng thực hiện những vai trò như vậy. Khán giả đặt hết niềm tin vào màn trình diễn của họ nhưng lại không thể đưa ra câu trả lời thỏa đáng. Ngày nay, ngày càng nhiều người hâm mộ bắt đầu nhận ra rằng những cốt truyện như vậy là không thể chịu nổi khi xem. Họ chỉ đơn giản là đối xử với khán giả như những con khỉ nhằm cố gắng kiếm nhiều lợi nhuận hơn thông qua phương pháp này. Đối với các ngôi sao trong ngành, trải nghiệm Du Hành cùng Phượng Hoàng thực chất là một lời cảnh báo quan trọng. Ngành giải trí ngày nay không còn là thời đại như xưa nữa. Con người giờ đây đã suy nghĩ rõ ràng hơn và sẽ không mù quáng theo đuổi ngôi sao, cũng sẽ không dễ dàng yêu thích một tác phẩm vì một diễn viên nào đó một cách vô điều kiện. Ai cũng mong được người khác tôn trọng. Suy cho cùng, khán giả chính là sự đảm bảo cơ bản để các diễn viên có thể tồn tại trong làng giải trí. Tôi hy vọng Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh có thể nhận ra điều này. Hiện tại, bụi bặm của Walking with the Phoenix đã lắng xuống và không thể phục hồi thêm được nữa. Hy vọng rằng trong lần hợp tác sau này, hai người có thể nhận ra vấn đề này càng sớm càng tốt và có biện pháp can thiệp trước. Hy vọng họ vẫn có thể mang đến một tác phẩm kinh điển.